đi đâu về á? Anh ấy đi tìm dê, không biết là có ba con dê và mấy nay không thấy nó về, không biết nó đi đâu ấy nhỉ. Bữa nay có hôm thì nó về, có hôm thì nó ngủ trên rừng sao ấy. Chắc là nó ở trên lăng, cái lăng ở trên kia thôi. Em cũng không biết, em còn chưa đi xem. Mấy nay là có lúc nó về, có lúc mà không thấy nó về. Vâng. Chắc là tôi phải lên trên lăng trên kia tìm xem nó dê có ở trên đấy không. Vâng, em lên trên kia xem có thấy dây ở trên đấy không. Cô ở đây trong lăng đây á. Vâng. Tôi lên trên kia xem là dê có ở trên đấy. Em cho tí về hay là mai về? Đi thì nếu mà tí tôi không về thì chắc là tầm ngày mai, Vâng. tầm chiều mai tôi Vâng. đi xem là con dê nó có ở trên đấy không, nó đẻ con không. Mấy nay cũng không thấy nó về. Vâng. Con đấy thì nó cũng hình như là nó cũng sắp đẻ con đấy. Thì cô cứ đấy. Vâng. Và em đi xem có thấy dây không nhé. Vâng.